Kính chào quý vị và các bạn đến với chương trình Văn học nghệ thuật do Hội Văn học nghệ thuật tỉnh phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Thái Nguyên thực hiện. Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây trong các hoạt động văn hóa nghệ thuật của tỉnh, các liên hoan âm nhạc do Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức tại các cuộc thi văn nghệ của tỉnh và khu vực luôn có những tác phẩm âm nhạc của các tác giả Thái Nguyên tham dự và đoạt được nhiều giải cao. Trong các tác giả đó phải kể đến nhạc sĩ Vũ Văn Lực, hội viên Hội Nhạc sĩ Việt Nam, hội viên Hội Văn học nghệ thuật tỉnh Thái Nguyên. Chương trình Văn học nghệ thuật Thái Nguyên hôm nay xin được trân trọng giới thiệu những tác phẩm âm nhạc đầy tâm huyết của nhạc sĩ Vũ Văn Lực. Như muôn đó rực rỡ muôn màu văn bậc thương yêu từ mái trường Việt Bắc. Nhạc sĩ Vũ Văn Lực sinh năm 1971, quê ở huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, hiện công tác tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Việt Bắc. Anh đã tốt nghiệp Đại học Lý luận Âm nhạc tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam. Năm 2008 là thạc sĩ văn hóa học với đề tài Then Tày và việc khai thác phát huy âm nhạc Then Tày trong đời sống ca nhạc hiện nay. Giảng dạy và sáng tác là niềm đam mê của người thầy nhạc sĩ này. Một người con của vùng biển lên với Thái Nguyên, Việt Bắc, một vùng đất giàu truyền thống lịch sử và bản sắc văn hóa. Chính những nét đẹp văn hóa đó đã trở thành nguồn cảm hứng sáng tạo đi vào tác phẩm của anh như một mối cơ duyên làm phong phú thêm âm điệu trong các tác phẩm của nhạc sĩ. Đó có thể là chất liệu dân gian vùng đồng bằng của dân tộc Kinh, là nét đẹp của Then Tày trong tiếng tính tẩu so dây vùng Việt Bắc, cho đến những chất liệu như dân ca Dao, dân ca Mông hòa quyện với tiếng khèn gọi bạn dìu dặt, tha thiết, cùng nhiều giai điệu dân gian của các dân tộc khác đã được nhạc sĩ Vũ Văn Lực khám phá, sáng tạo, đưa vào tác phẩm của mình. Và ca khúc Mái trường thân yêu, âm nhạc Vũ Văn Lực, lời thơ Trần Thị Vân Trung là một tác phẩm như vậy. Cánh chim bay khắp bầu trời biên giới mang theo lời ca tiếng hát từ mái trường Việt Bắc thân yêu như muôn đóa trường Việt Bắc thương yêu. Như muôn đóa hoa rực rỡ sang màu.
Mặc dù Vũ Văn Lực không sinh ra và lớn lên ở Thái Nguyên, nhưng những năm tháng gắn bó với mảnh đất này, Thái Nguyên, một vùng đất giàu truyền thống văn hóa, lịch sử cách mạng. Người Thái Nguyên, những con người nghĩa nặng tình sâu đã cho anh nguồn cảm xúc dạt dào trong sáng tạo nghệ thuật. Những ca khúc viết về quê hương Thái Nguyên chính là sự tri ân mảnh đất yêu thương nơi anh đang sinh sống và làm việc. Đó cũng chính là kết nối âm nhạc luôn được nhạc sĩ nỗ lực tìm tòi, sáng tạo và đưa tác phẩm tới công chúng. Vô tranh quê tôi một thời kháng chiến, trên đất này xưa tan lá vô tranh quê tôi thời xưởng công binh, nghĩa ca yêu thương trên đất anh hùng, lên đồi cộng đồng thắp hương liệt sĩ đón các anh về hương tỏa sớm hôm. Vô tranh quê tôi núi biết trà lâu soi mình thung lúa riêng coi chưa lâu
tranh quê tôi một thời kháng chiến. Trên đất ngày xưa đông quân làng huyện, viện bầy sinh ra dưới rừng cây tan lá. Vô tranh quê tôi thời xưởng công binh, nghĩa ca yêu thương trên đất anh hùng. Lên đôi cộng đồng thắp hương liệt sĩ, quý vị và các bạn. Trên chục năm sáng tác, nhạc sĩ Vũ Văn Lực đã cho ra nhiều tác phẩm khá đa dạng về thể loại và phong cách âm nhạc, gồm hành khúc, ca khúc mang âm hưởng dân gian, nhạc trữ tình, tác phẩm ca vũ kịch và nhạc trẻ. Mỗi tác phẩm là một cung bậc cảm xúc với những giai điệu tươi mới cho cuộc sống. Đặc biệt, đối với Trường Sa biển đảo quê hương, vùng máu thịt thiêng liêng của Tổ quốc, nơi nhạc sĩ đã hai lần vinh dự được cử ra công tác tại nơi biển đảo tiền tiêu này. Đó là những trải nghiệm tuyệt vời của người nghệ sĩ. Anh cũng cất lên lời ca với các chiến sĩ. Trường Sa giữa sóng gió trùng khơi trong khúc quân hành rộn rã, đầy tự hào và nhiều cảm xúc về một Trường Sa hiên ngang, kiên cường. Một Trường Sa gần gũi, chan chứa niềm tin yêu. Sau các chuyến đi đó, với tình yêu đất nước trong niềm cảm xúc dâng trào, nhạc sĩ đã sáng tác được thêm nhiều tác phẩm về biển đảo. Trong đó có ca khúc Hoa vàng trên biển là tác phẩm sáng tác ca ngợi các chiến sĩ anh dũng chiến đấu bảo vệ đảo Đạp Ma, bảo vệ biển đảo quê hương đã được chính nhạc sĩ giới thiệu tới công chúng. Những tác phẩm về biển đảo được công bố giới thiệu tới công chúng của nhạc sĩ Vũ Văn Lực chứng tỏ một khả năng sáng tạo và niềm đam mê âm nhạc lớn lao của người nghệ sĩ. Đây còn là tình cảm, trách nhiệm của người nghệ sĩ, nhạc sĩ đối với vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Trường Sa, hình đảo Trường Sa, chúng tôi như những bài ca khát cháy.
Trường Sa, hình đảo Trường Sa, các anh như những bài ca câu lời. Lính Trường Sa, biển trời quê ta, ngàn năm sóng vỗ, giữa muôn trùng sóng gió biển khơi, giữ từng tấc đất biển đảo quê ta. Giữa muôn trùng sóng gió biển khơi, giữ từng tấc đất biển đảo quê mẹ. Lính Trường Sa lúc vui nhận được thư nhà, lúc buồn lại nhớ món quà mẹ chia. Lính Trường Sa lúc vui nhận được thư nhà, lúc buồn lại nhớ món quà mẹ chia. Ở đây sóng vỗ trùng khơi, biển khơi ở đây lính Trường Sa hát vang bài ca nhiều đời. Lính Trường Sa, hình đảo Trường Sa, chúng tôi như những bài ca khát cháy. Lính Trường Sa, hình đảo Trường Sa, các anh như những bài ca câu lời. Lính Trường Sa, biển trời quê ta, ngàn năm sóng vỗ, giữa muôn trùng sóng gió biển khơi, giữ từng tấc đất biển đảo quê ta. Trùng sóng gió biển khơi, giữ từng tấc đất biển đảo quê mẹ. Lính Trường Sa lúc vui nhận được thư nhà, lúc buồn lại nhớ món quà mẹ chia. Lính Trường Sa biển khơi, ở đây lính Trường Sa hát vang bài ca nhiều đời, hát vang bài ca nhiều đời, hát vang bài tình ca. Đam mê và sáng tạo đã chắp cánh cho âm nhạc của anh bay cao trên sóng phát thanh truyền hình trung ương và địa phương. Cùng các giải thưởng tại các kỳ liên hoan âm nhạc do Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức. Đó là hạnh phúc dâng hiến của âm nhạc Vũ Văn Lực. Xin chúc cho nhạc sĩ sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa để những người yêu nhạc lại có dịp được thưởng thức các tác phẩm của anh. Chương trình Văn học nghệ thuật Thái Nguyên xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.